Chủ nhân sốc khi đào được xô tiền triệu trong tường nhà. Một người đàn ông Indonesia đã trải qua khoảnh khắc khó quên khi phát hiện một lỗ hổng kỳ lạ sát chân tường nhà mình. Theo đó, khi tò mò đào sâu, anh không khỏi kinh ngạc khi trước mắt hiện ra cả một xô đầy ắp tiền mặt. Đoạn clip ghi lại cảnh tượng mưa tiền ngày này đã nhanh chóng lan truyền trên mạng xã hội. Chủ nhân ngôi nhà phải đục cả lớp gạch lát sàn để tiếp cận chiếc lỗ bí ẩn, và rồi những tờ tiền mệnh giá 10.000 rupiah cứ thế tuôn ra, được anh vội vã gom vào xô trong tiếng reo hò thích thú của gia đình. Ban đầu, anh còn hài hước đổ lỗi cho con chuột trộm cắp vì hành động kỳ lạ này. Tuy nhiên, sau khi kiểm đếm, số tiền lên tới 2,3 triệu rupiah, khoảng 3,5 triệu đồng, một phần trong số đó đã bị hư hại. Điều đáng nói là số tiền này không thuộc về gia đình anh, khiến họ quyết định trình báo cảnh sát.